ở nhà nhá. Chồng làm đây, chiều chồng mới về. Có gì thì giúp mẹ nhá. Lát nữa xong việc thì vợ xem cơm nước thì nấu cho mẹ ăn nhá. Chiều chồng mới về nhá. Alo, cô ạ? Alo. Thì cháu sang cô nhá. Cháu có ít đồ hôm nọ cháu đi du lịch ấy, cháu mang sang cho tặng cô. Vâng. Cô đang ở nhà mình mà, sang đây ăn sáng với cô nhá. Sáng ngày nhá. Vâng, cháu sang luôn bây giờ. Vâng. 5.000 mỗi bà ơi. Hả? 5.000 mỗi. Cô ạ? Cô ăn sáng hả? Vâng. Cô ăn đi, cháu ăn rồi. Cô ăn sáng à? Cháu đi mua cái gì mà thấy sách nhiều Hôm thế? nọ đồ đi du lịch. Đấy, thế là cháu mua đến cô bộ quần áo dài. Đấy. Vâng. Cô cảm ơn nhá. Vâng ạ. Đi du lịch mà còn Vâng, nhớ đến cô đẹp. mua quà cho cô này. Vâng. Anh chị đi làm rồi cô? Cô giỏi váy. Vâng. Đẹp. Đây. Đẹp không ạ? Quần áo dài cũng đẹp. Thế còn cái hộp gì nữa đây cháu? Dạ. À, đây trước cháu mua. Đây, cái này cháu để đấy thôi. Cháu sẽ để lẫn ra. Đây. Đẹp thế. Để cô mặc thử xem có đẹp không nhá. Đấy, bầu này đẹp. Áo. Có mấy đồng như cô ăn sáng. Đấy. Đấy. Cái gì cháu cũng cho cô cái này thì cô Giữ lấy, xong cô rồi ngại lắm con à. lọ cháu chục quả. À thế à? Vâng. Đấy, biết làm biết ăn nó sung sướng vậy đấy. Vâng. Con dâu nhà cô thì từ ngày về làm dâu đến giờ chưa bao giờ tặng mẹ chồng được cái gì, được một tí cái gì mà cái móng tay. Thì bạn ấy còn đang khó khăn. Sinh nhật nó cũng quên, không nhớ sinh nhật mẹ nữa, thằng con trai cô bây giờ. Uống nước đi cháu. Ôi giời ơi, đã đi du lịch thì còn nhớ đến cô, mua cho cô nhiều quà thế. Làm mà cô? Chúng nó đi làm thợ. Sao đâu, hôm đi du lịch cũng chẳng thấy có cái gì ấy, xong là thấy bộ quần áo dài cháu mua tặng cô. Rồi mua này còn váy, còn dây chuyền, dây chiếc, cô ngại lắm. Còn Nước đi. Son đánh đâu cô? Đẹp không? đẹp. Cô có hồng đẹp. Đấy, cô đánh này này. Hôm nay ở đây cơm với cô. Hôm nay cũng có mình cô ở nhà, ở đây cơm với cô nhá. Mấy lần rồi. Đẹp thế. Cô mặc thử xem. Đấy. Thì cô mặc thử xem nhá. Đây có đây. Bé nhỏ chưa mặc quần áo dài bao giờ. Vâng. Ôi dồi ôi, vừa lắm đi ạ. Ôi dồi ôi. Cứ như là cô đi đặt vậy, kéo kéo hộ cô cái khóa một cái mà. Ôi xinh cháu thế. khéo mua khéo thật đấy. Người khéo khéo đú được. Ui. Thế nào? Cô quay cho nó một vòng xem nào. Ôi dồi ôi. Đẹp quá. Cái này đi chụp ảnh thì hết sảy luôn ấy. Đẹp. Đẹp quá cháu ạ. Quần áo đúng là cứ như là cháu đặt may cho cô rồi. Thôi đi ra vườn bưởi thì đi đi. Cháu uống nước đi cháu.
cô đẹp nhỉ. Ừ, Đấy cứ để đấy. nước đi cho. Vâng. Cô nói thật là từ bé đến giờ chưa có ai tặng cô món quà nào bao giờ. Vâng. Lần này được cháu tặng lần đầu tiên đấy. Vâng. Ừ. Đẹp. Vui lắm. Vâng. Ừ. Hôm nay cô có muốn đi lượn không? Có rảnh không để cháu lại đi lượn? Ừ, thế vậy chờ cô vào có thay quần áo tí, ở nhà buồn lắm cháu ạ. Đi Đấy, lượn hay tí đi nhá. để xả stress chứ không có mệt. Vâng. Nhà mệt mỏi lắm. Cô thay xong quần áo rồi cô cháu mình đi đi. Đi đi không nắng. Ôi giời ơi, lúc đấy mà được cháu làm dâu nhà cô thì cô Vợ gùi cái gì mà nhiều thế? Anh quên giấy tờ, anh về nhà lấy giấy tờ để đi làm luôn. Sao lại lấy bưởi làm gì nhiều thế? Làm gì Việt Thái làm gì nhiều bưởi thế? Ô, hôm nay thì lạ thế nhỉ? Hái bưởi đi bán. Úi dồi, vợ anh là hái bưởi đi bán á. Liệu em có bán được không? Úi dồi, thôi được rồi, thế thử sức đi. Thế là hái bưởi đi bán và anh đem ra chợ mà bán. Thử xem. Thế bây giờ anh vào anh lấy giấy tờ đấy nha. Anh vội, anh đang vội đi làm nhá. Vừa cái nhà sắp đồ đi rồi đem ra chợ. Anh đã biết bán chưa? Ngồi xuống đây để anh dạy. Để ra ngoài kia cho mà biết bán. Đây anh nhá, chồng dạy vợ cách bán hàng nhá, để ra để biết bán hàng nhá. Nhìn vào đây này, chồng dạy này. Quả bé này, những quả bé ấy, thì vợ bán 5.000. Đấy, 5.000. Hiểu ý chồng nói chưa? Quả to như thế này nặng thì bán 10.000. Đấy, hiểu ý chồng nói biết bán chưa? Đấy, cố gắng lên nhá. Thôi hôm nay thử đi bán hàng đi. Đấy. Giờ để chồng thử nhá, để xem là vợ biết bán hàng chưa nhá. Cô ơi, bưởi bao nhiêu tiền một quả? 10.000. Quả bé là 5.000, quả to là 10.000. Rồi vợ biết bán hàng rồi, thế thì vợ ở nhà đi nhá. Thôi bây giờ vợ cứ tập đi bán đi, tập bán hàng đi. Chồng dạy rồi, vợ cũng thử rồi, để biết rồi, thử bán hàng biết rồi nhá. Thì bây giờ chồng đang vội rồi, chồng đi làm đây, vào lấy giấy tờ để chồng đi làm nhá. Rồi vợ đi bán hàng đi. Em phải chạy đi đây. Đi. Quay cái chân nó đấy. Đạp đi.
Ôi giời mệt. Ôi giời đi chơi rồi mà cũng mệt. Con này giỏi thật, mang bưởi đi bán mà không nói qua với mình một câu nào. Chả coi mình ra cái gì. Nó mang bưởi nó bán mà nó không hỏi một câu nào. Trưa nay về mình thì chết tao. Đợi chồng nó về tao mới bảo. Này, không. Tao bảo. Có chuyện gì mẹ? Vào đây tao bảo. Đi chờ con tí. Sao? Con vợ này nhá, hôm nay nó mang bưởi đi chợ bán đấy. Mày cẩn thận kiểm tra không là nó gửi hết tiền cho nhà nó đấy. Hôm nay lấy bưởi đi bán mà nó không hỏi tao câu nào. Mẹ ơi, sớm nay ấy là con biết rồi, nó nói với con rồi, nó muốn đi bán bưởi. Mà cũng tại mẹ ấy, mẹ suốt ngày mẹ cứ so sánh với cái lý rồi mẹ bảo là nó không biết ăn mặc đẹp, thế là nó muốn đi bán là lấy tiền nó mua đồ quần áo mới. Con nhìn nó tâm lý cho con sớm nay con nhìn nó là con biết. Đấy là tao cũng nhắc thế, kiểm tra nó gửi tiền về cho bố. Rồi mẹ ơi, con biết tình hình rồi, sớm nay rồi. Nói chung là con là muốn đi bán bưởi. Thì sáng nay con cũng biết được rồi thì mẹ cứ phải lo xa làm gì. Không vấn đề gì đâu, nó muốn thay đổi rồi nó cũng muốn bán để lấy tiền. Tại vì mẹ suốt ngày mẹ cứ so sánh nó với cái lý. Ôi giời, có phải là ai cũng kiếm được tiền. Tiền cứ ra vườn mà lấy mà ai chẳng kiếm được. Mẹ cứ để. Ôi giời, ta chả biết thế nào được mà nói. Này, mẹ bảo này hay là bỏ nó đi xong rồi lấy cái lý đi. Cái lý nó vẫn còn yêu mày lắm đấy. Nhiều lúc con thấy mẹ nói chuyện cứ như trò đùa ấy. Yêu với đương cái gì? Bây giờ cái lý nó về, nó từ bên nước ngoài về, bây giờ nó cứ nói chuyện buồn cười thật đấy. Yêu với đương cái gì? Cái lý nó từ bên nước ngoài về, nó có điều kiện như thế. Mẹ xem nhà mình như này mà mẹ cứ đi vun vén với cả đi nói chuyện. Nhiều lúc con thấy mẹ buồn cười. Rồi cứ ngồi cứ so sánh với vợ con rồi mẹ rồi. Con thấy mẹ, con mệt lắm. Thôi vào cơm nước đi, con đi vào cơm nước đấy. Tao phải dò nó rồi. Cả đời tao chả sống được với mày mãi đâu. Cái con vợ đần độn đấy là mày lo cứ đi mà nuôi nó cả đời nhá. Ôi, vợ về rồi à? Có mệt không? Bán hết rồi đấy. Hãy ra rửa mặt đi. Thế nào? Thế hôm nay vợ đi bán hàng có bán được hàng không? Bán hết hàng không? Thế được bao tiền? Đưa cho chồng xem nào. Xem nào. Ái da, đắt hàng nhá. Thế là biết bán hàng rồi đấy. Thôi rồi vợ cắt đi, muốn mua gì thì mua nhá. Biết bán hàng rồi đấy. Ui trời chết rồi, chồng quên nồi canh chồng đi. Nồi canh lúc. Đi mà cơm nước đi. Ngồi đến đếm tiền.